Em đã mang thứ mà anh nói tới đây rồi. Chắc sẽ không sao chứ. Anh thấy lo cho em hơn đó. Em sẽ dũng cảm. Việc này cũng là vì tương lai của em mà. Ừ, chắc chắn sẽ ổn thôi. Em cảm ơn anh. Tôi nghĩ đám cưới này sẽ giúp tôi có thể cạnh tranh đàng hoàng với cậu. Vậy nên anh đừng ghét anh John In. Mary. Sao? Em nhắm mắt lại một chút đi. Anh lại định trêu em nữa đúng không? Em thiệt là. Em biết rồi. Giờ thì mở mắt ra đi. Mèo kia. Anh mua để tặng cho em nhân dịp Giáng sinh, nhưng mà muộn quá rồi. Anh xin lỗi. Cảm ơn anh. Em có thích không? Có. Đẹp lắm. Hợp lắm. Cái này là anh à? Ừ. Giống anh không? Anh là mèo mà. Cẩn thận chỗ này nhé. Theo chỉ thị của chủ tịch, tôi chỉ thu dọn những thứ thật cần thiết thôi. Đây là ý của ba cháu sao? Vâng. Chủ tịch nói ông không cần đứa con trai để làm trái ý ông. Ông bảo cậu hãy chọn hai con đường. Một là cắt đứt quan hệ cha con, hai là đến gặp ông và quỳ gối xin lỗi. Cậu hãy đến cầu xin chủ tịch đi. Cậu phải làm như vậy, thưa cậu chủ. Giờ cô chăm sóc tốt ba cháu. Các nhà đầu tư đang lần lượt thu hồi vốn, nhưng mong mọi người hãy tin tưởng tôi và cố gắng thêm một chút để có thể cùng tôi giật công ty đứng dậy tiếp. Trưởng đại diện, anh đừng lo. Còn tiền sản xuất phim thì bao giờ chẳng phải gặp khó khăn một vài lần. Đúng vậy, chúng tôi tin tưởng anh mà. Anh Jenny.
Ly hôn đơn giản hơn là chúng ta nghĩ, phải không? Dù sao cũng rất may là có thể trở lại lúc ban đầu. Anh thấy có vẻ muộn khi trở lại lúc ban đầu. Anh đã nghĩ để chúng ta gặp nhau tự nhiên hơn thì thế nào? Anh đã chuẩn bị tinh thần rồi, nhưng thật ra vẫn hơi chạnh lòng. Cảm ơn anh. Thời gian qua em đã vất vả vì làm vợ anh. Em xin phép về đi. Ba định không nhìn mặt con cả đời hay sao? Con biết là con sai rồi. Ba nhìn con đi. Còn đừng bắt ba phải nói nữa. Ba không muốn nhìn mặt con. Con xin lỗi. Nhưng mà con cũng không còn cách nào khác. Cũng phải thôi. Con cũng bần cùng lắm mới làm như vậy, đúng không? Xét cho cùng thì cũng tại ba ngớ ngẩn. Bắt con và John Yên kết hôn với nhau vì lý do mà sao ba lại không biết chứ? Ba nói vậy là sao? Không, không có gì đâu. Nhưng mà anh ấy làm như vậy chẳng phải là quá nghiêm khắc với con trai mình sao? Sao ạ? Có chuyện gì với anh John Yên sao? Maria, sáng nay sao không gọi anh dậy mà lại về trước thế? Mukion à, em... Giọng em sao thế? Bị ba mắng hả? Không phải. Không phải là vậy. Hình như là vì em mà anh John In lại gặp khó khăn rồi. Làm thế nào bây giờ? Này, em đang lo lắng chồng cũ của em trước mặt anh đấy à? Không phải như vậy. Anh biết rồi. Anh sẽ tự tìm cách xem sao. Cảm ơn anh. Mukion à, hôm nay ba không được khỏe. Tối mai em tới chỗ anh nhé. Như vậy không sao chứ? Ừ. Cảm ơn anh, Kamukion. Trưởng đại diện, anh vẫn chưa về sao?
Nhiều việc phải làm quá. Vậy để tôi pha cho anh ly cà phê nhé. Vâng. Giờ anh đây giúp tôi một ly espresso. Dạ, tôi hiểu rồi. Cái gì vậy? Tôi đến vì muốn ở cùng cậu một thời gian. Cái gì? Anh đến sống ở nhà tôi sao? Chỉ cần đến lúc bộ phim được duyệt phát sóng thôi. Thời gian có việc gấp rút. Nhưng tôi định để cậu ra đĩa đơn. Single. Album của tôi hả? Từ giờ cậu sẽ là tài sản lớn nhất mà Ji sở hữu. Tôi sẽ lăng xê cậu để thu hút đầu tư. Cô Seo Chun cũng đã đồng ý cùng tham gia. Cậu hãy cố gắng nhé. Còn nữa, ở nhà có gì ăn không? Cái gì? Không có gì. Anh ngủ ở sofa đi. Tôi không nằm giường thì không thể ngủ được. Anh cũng thấy là chỉ có một cái giường. Anh đừng bảo tôi phải làm thế nào. Ra một tấm rèm ở giữa rồi cùng ngủ đi. Này, anh đang ở nhà của tôi thì phải theo chỉ thị của tôi chứ. Kamukian, trong lúc ở nhà tôi, đề nghị cậu hãy làm theo chỉ thị của tôi. Tôi sẽ mang chăn và gối đến cho cậu. Được thôi. Làm thế này để trả nợ trước đây tôi đã làm phiền anh. Và vì anh đã chịu buông tha cho Mary, tôi chưa bao giờ làm chuyện đó. Hơn nữa cái gọi là ly hôn thì sau 4 tuần suy nghĩ. Anh định nói cái gì? Chúng ta ngủ thôi. Còn bao lâu nữa thì tới lịch trình tiếp theo? Nếu là xe khác thì chắc chỉ 10 phút. Nhưng xe này thì tôi cũng không biết là thế nào. Cái gì? Anh coi thường cái xe của tôi đó à? Trong xe không có cả máy sưởi sao? Xe của tôi làm sao nào? Rốt cuộc là phải dán hết mấy cái sticker này lên chiếc xe tuyệt vời của tôi sao? Cậu quên là cậu đã ký hợp đồng với công ty GI sao? Anh lúc nào cũng vậy. Thôi được rồi. Bữa tối ăn gì? Vấn đề không phải là bữa tối mà là chương trình radio phát sóng trực tiếp. Anh đừng làm gì để xảy ra chuyện nữa. Phải xử lý đằng sau hậu trường rất là mệt. Đúng là trẻ con. Tôi ăn mì đen. Đại diện trên, anh không biết là tôi rất ghét lạnh sao? Lần sau nhớ chuẩn bị áo giày cho tôi đó. Muộn rồi, chúng ta mau đi thôi.